Hi, welcome back to our at-home retreat. Xin chào mừng trở lại với khóa tu tại nhà của chúng ta. And again, thank you, Xiaoping, for translating. Và một lần nữa cảm ơn Xiaoping vì đã phiên dịch. This is session number 18, Đây là phần số 18 and we have called it One Wheel, Two Lives. và chúng tôi đã gọi nó một bánh xe luân hồi hai kiếp sống. And the picture I chose was a human being Và bức hình tôi đã chọn là một người sort of becoming like a superhero. trở nên giống như một siêu anh hùng. Now, sometimes I use superhero pictures to represent a person who's very good and inspires other people. Bây giờ đôi khi tôi dùng những hình ảnh siêu anh hùng để đại diện cho một người rất giỏi và truyền cảm hứng cho những người khác. But in this drawing, Nhưng trong bức vẽ này, we are talking about a human being who would like to be reborn in the Deva realm where people, look like superheroes, but then they have terrible deaths there. Okay. chúng ta đang nói về một người mà muốn được tái sinh trong cõi trời, nơi mọi người nhìn như những siêu anh hùng, nhưng sau đó họ có những cái chết khủng khiếp ở đó. So we've been talking about sections of the Wheel of Life, Vì vậy chúng ta đang nói về những phần của bánh xe luân hồi. and we it kind of feels to you, doesn't it, that one wheel of life from 1 o'clock to 12 o'clock, that should be one lifetime. Chúng ta đã cảm thấy những cảm giác đó chạm tới các bạn. Một bánh xe luân hồi đó từ nhân duyên 1 đến nhân duyên số 12, đó nên là một kiếp sống. But then we learn it's more complicated than that. Nhưng rồi chúng ta biết nó thì phức tạp hơn thế. And we saw that link number 11, which is rebirth, and link number 12, which is aging and death. Và chúng ta đã thấy rằng nhân duyên số 11 đó là tái sinh và nhân duyên số 12 đó là tuổi già và cái chết. Just two links can be a whole lifetime. Chỉ hai nhân duyên đó có thể là trọn vẹn một kiếp sống. So a very famous question comes up in the ancient books. Nên câu hỏi rất nổi tiếng được nêu ra trong những cuốn sách cổ. How many lifetimes does it take to get through the whole wheel one time? Phải mất bao nhiêu kiếp sống để vượt qua toàn bộ bánh xe luân hồi một lần? And it's not just a philosophical question. Và nó không chỉ là một câu hỏi triết học. We have to go through these next two classes. Chúng ta phải học qua hai lớp học kế tiếp này. We have to talk about how many lifetimes can be in one wheel. Chúng ta phải nói về việc bao nhiêu kiếp sống có thể có trong một bánh xe luân hồi. Because we're going to find out something amazing about that Bởi wheel. vì chúng ta sẽ tìm ra điều gì đó đáng ngạc nhiên về bánh xe luân hồi đó. And that's that, if you look at a wheel of life, it's going like this. Và đó là nếu các bạn nhìn vào một bánh xe luân hồi nó sẽ giống thế này. Then that will trigger another set of links. Sau đó điều đó sẽ kích hoạt nhóm những nhân duyên khác. And then this one will trigger another set of links. Điều này sẽ kích hoạt nhóm những nhân duyên khác. And then there'll be some links, three there, three there, three there, three there. A few weeks in your wheel of life. Và khi đó sẽ có vài nhân duyên, Weeks. Yes. 3 nhân duyên ở đó, 3 nhân duyên ở đó, 3 nhân duyên ở đó, 3 nhân duyên ở đó. Một vài tuần trong bánh xe luân hồi của các bạn, một vài tuần. It can be triggering many lifetimes. Nó có thể đang kích hoạt nhiều kiếp sống. And many lifetimes can go into one life. Và nhiều kiếp sống có thể đi vào một kiếp sống. I like to think of it like the inside of a fine watch, a mechanical Tôi watch. thích nghĩ về nó giống như phía bên trong của một chiếc đồng hồ tinh vi, một chiếc đồng hồ cơ. So we're going there. Vì thế chúng ta đang học đến đó. We'll talk about that watch later. Chúng ta sẽ nói về chiếc đồng hồ đó sau. But first, let's just see how can just two lifetimes fit in one wheel. Nhưng trước tiên chúng ta hãy xem làm thế nào có thể chỉ hai kiếp sống vừa vặn trong một bánh xe luân hồi. So let's go to the text. Vì vậy hãy cùng đến với văn bản. And it says, Te na sakyewa tabulatsana. Let's take the case of a human being who wants to be born as a deva, like a pleasure being. Hãy lấy trường hợp của một người muốn được sinh ra là một chư thiên, như là một vị thần hạnh phúc. Well, first we have, and then we'll go to Dekona la Mombe Marikpa. First you have Dekona la Mombe Marikpa means Tattva. You don't understand Tattva. Tattva means the way the world is. Các bạn không hiểu Tattva. Tattva có nghĩa là cách mà thế giới vận hành. Again, let's go back to the kitchen. Một lần nữa hãy cùng quay lại với nhà bếp.
to the first moment after the wife walks in the kitchen. Với khoảnh khắc đầu tiên sau khi người vợ bước vào trong nhà bếp, She doesn't say cô ấy anything. không nói gì hết. She just wants a hug. Cô ấy chỉ muốn một cái ôm. And then suddenly her husband blurts out, "You're so stupid." Và rồi đột nhiên chồng cô ấy thốt ra, em thật ngu ngốc. Then what does she Sau say? đó cô ấy nói gì? Em không ngu ngốc, anh mới ngu ngốc. No, that's Không, later. đó là sau rồi. That's link number 2. What's link number Đó 1? là nhân duyên số 2. Nhân duyên số 1 là gì? Yeah, I didn't do anything and he's yelling Đúng at rồi, me. tôi đã không làm gì cả và anh ấy đang la mắng tôi. Yeah, I didn't do anything. He yelled at me. Vâng, tôi đã không làm gì cả, anh ấy đã la mắng tôi. That's link number 1. Đó là nhân duyên số 1. It's called Nó misunderstanding. được gọi là sự hiểu sai. She doesn't Cô realize ấy không nhận ra. his explosion is coming because she yelled at her kids last Sự night. bùng nổ của anh ấy đang xảy ra bởi vì cô ấy đã la mắng các con cô ấy tuần trước. So, one act of misunderstanding in the kitchen, Vì thế một hành động của sự hiểu sai trong căn bếp, it can throw, nó có thể tạo ra, project phóng chiếu, a whole another lifetime. trọn vẹn một kiếp sống khác. And in the example here, Marikpe Wang Ki, that misunderstanding in the kitchen, Trong ví dụ này, Maripa Wangki, sự hiểu sai đó trong nhà bếp, like our Penjiki Kenin Yongyurki Le, it throws, it triggers a special kind of karma. nó phóng ra, nó kích hoạt một loại nghiệp đặc biệt. Now, karma can be divided countless ways. Bây giờ nghiệp có thể được chia thành vô số cách. In fact, our Mixed Nuts Translator group Trong thực tế, nhóm phiên dịch Mixnus của chúng tôi is translating several books called All the Many Ways You Can Divide Karma. đang phiên dịch vài cuốn sách được gọi là tất cả nhiều cách các bạn có thể phân chia nghiệp. But there's a very famous division into 3 kinds of karma. Nhưng có một sự phân chia rất nổi tiếng thành 3 loại nghiệp. Number 1, Loại thứ nhất, Tonggyurkile. Tonggyokile. Tonggyurkile means karma which is so powerful that you will see the result in this life before you die. Tonggyokile có nghĩa là nghiệp rất mạnh mẽ mà các bạn sẽ nhìn thấy kết quả trong kiếp này trước khi các bạn qua đời. Second, Loại thứ hai, Kene Nyongyurkile, karma which will create your very next life. Kenenongyokile, nghiệp sẽ tạo ra chính kiếp sống kế tiếp của các bạn. Then what's called Shenla Tonggyurkile means karma which will create all or many lives after the next life. Sau đó cái gì được gọi là Senlanongyokile, có nghĩa là nghiệp sẽ tạo ra tất cả hoặc nhiều kiếp sống sau kiếp kế tiếp. So in this case, the Larmian book is talking about Kene Nyongyurkile. You're creating karma which will throw your very next life. Trong trường hợp này, cuốn sách Lam Rim đang nói về Kenenongyokile, các bạn đang tạo nghiệp mà sẽ tạo ra chính kế tiếp của các bạn. And the example here is a life as a deva or a pleasure being. Và ví dụ ở đây là một kiếp sống như là một chư thiên hoặc là một vị thần hạnh phúc. Now I have to change my story Bây giờ tôi phải thay đổi câu chuyện của tôi được chứ? because you cannot be born as a pleasure being from yelling at your Bởi vì husband. các bạn không thể được sinh ra là một vị thần hạnh phúc từ việc la mắng chồng của các bạn. So she must have come in the kitchen and said, "Honey, you are the most special person in my Vì life." thế cô ấy phải vào trong nhà bếp và nói, anh yêu, anh là người đặc biệt nhất trong cuộc đời em. Because he gave her a big hug. Bởi vì anh ấy đã ôm cô ấy rất tình cảm. But actually, she should say, "I didn't do anything and he gave me a hug." Thật ra cô ấy nên nói, tôi đã không làm gì cả và anh ấy đã ôm tôi. So she doesn't understand. Vậy thì cô ấy không hiểu. The hug she got from her husband is coming from hugging her kids last week. Cái ôm cô ấy đã nhận từ chồng đang đến từ việc ôm các con vào tuần trước. So she's saying something nice. "Oh, I love you. Thank you for the hug, honey." Vì thế cô ấy đang nói điều gì đó tốt đẹp. Ôi em yêu anh, cảm ơn anh vì cái ôm anh yêu. But still she's saying it because of link number 1. She doesn't really understand. Nhưng cô ấy vẫn đang nói vậy bởi vì nhân duyên số 1, cô ấy không thực sự hiểu. So without understanding the hug
came from a seed in her mind from giving her kids a hug last Vì week. vậy không hiểu cái ôm đã đến từ một hạt giống trong tâm thức, từ việc dành cho các con một cái ôm tuần trước. She reacts in a positive way and says, I love you, honey, thank you. Cô ấy phản ứng một cách tích cực và nói rằng em yêu anh yêu, cảm ơn anh. And she plants a new seed. Và cô ấy gieo một hạt giống mới. Where? Ở đâu? $50. Phần thưởng $50. More exact. Chính xác hơn. Ở đâu? Where did she plant this? Cô ấy gieo hạt ở đâu? Tim? Không. She plants the seed on the first half of link number 3. Cô ấy gieo hạt trong nửa đầu của nhân duyên số 3. Okay. Được chứ? That's where she plants her seed. Đó là nơi cô ấy gieo hạt giống. Okay. Then derke nachimaru nyamdu manansoki dumba chepani. And then later she says, wow, I made some good karma. I was nice to my husband. Và sau đó cô ấy nói, wow, tôi đã gieo một vài nghiệp tốt, tôi đã tử tế với chồng tôi. I pray that good karma will make me a deva in my next life. Tôi cầu mong rằng nghiệp tốt đó sẽ khiến tôi trở thành chư thiên trong kiếp sống tiếp theo của tôi. And in this example, Và trong ví dụ này, that's the arming the karma at link number 8. It's like the water on the seed. điều đó đang kích hoạt nghiệp ở nhân duyên số 8. Nó giống như việc tưới nước cho hạt giống. Dumbadeni cheru tsambani. And then if she feels that wish more and more, Và sau đó nếu cô ấy cảm nhận ước muốn đó ngày càng nhiều hơn, it becomes almost like obsession with her. Oh, that good karma should make me a pleasure being in my next life. nó trở nên gần giống như ám ảnh với cô ấy. Ô, hạt giống tốt đó nên khiến tôi trở thành vị thần hạnh phúc trong kiếp kế tiếp của tôi. Then she's putting fertilizer, link number 9, on that karma also. Khi đó cô ấy cũng đang bón phân nhân duyên số 9 cho nghiệp đó. And because of those two, water and fertilizer, Và bởi vì cả hai điều này, nước và phân bón, the karma that she planted in the kitchen at link number 2, hạt giống mà cô ấy đã gieo trong nhà bếp ở nhân duyên số 2, it becomes very, very powerful, fat seed ready to break open. nó trở thành một hạt giống rất mạnh mẽ, mập mạp sẵn sàng để nở ra. And we call it, here it says chikar, in the moment of her death, right? In the last moment of her awareness of this world. Và chúng tôi gọi nó ở đây, nói rằng Chika trong thời điểm của cái chết của cô ấy, đúng chứ? Trong khoảnh khắc cuối cùng của sự nhận thức của cô ấy về thế giới này. Those wishes to go to a certain future, Những điều ước đó đi đến một tương lai nào đó. they make the good karma seed fat. Chúng tạo ra hạt giống nghiệp tốt mập mạp. Teni penge suchepele. And that seed becomes definite. It will open into a pleasure being's rebirth. Và hạt giống đó trở nên rõ ràng, nó sẽ nở ra thành một sự tái sinh của một vị thần hạnh phúc. So, our author summarizes. Vậy nên tác giả của chúng ta tóm tắt. If you think about it, Nếu các bạn nghĩ về nó, we've had like 2.5 archers. chúng ta đã tạo ra giống như 2 nhân duyên rưỡi người bắn cung. 2.5. 2 và nửa nhân duyên số 3. Number Nhân 1, duyên số 1, she misunderstood her cô husband. ấy hiểu sai người chồng của cô ấy. Number Nhân 2, duyên số 2, but she gave him a very beautiful nhưng hug. cô ấy đã dành cho anh ấy một cái ôm rất ấm áp. Number 3, Nhân duyên số 3, in that moment she imprinted a seed on her mind. trong khoảnh khắc đó cô ấy đã in sâu một hạt giống trong tâm thức. Now, so that's kind of 3 links. Bây giờ, vậy nên đó là dạng của 3 nhân duyên. And then 3 more links are like the factory. Và sau đó 3 nhân duyên tiếp theo giống như nhà máy. She misunderstand. Well, let's say she has a feelings about the seed really. Cô ấy hiểu sai, cô ấy có một cảm xúc về hạt giống thật sự. She wants them. She's doing like coffee meditation where that seed should open. Cô ấy muốn chúng, cô ấy đang hành động giống như thiền cà phê nơi mà hạt giống đó nên nở. First coffee meditation. Lần thiền cà phê đầu tiên, Stronger meditation. Coffee thiền meditation. cà phê mạnh mẽ hơn. And then the seed is fat and ready to open. Và sau đó hạt giống trở nên mập mạp và sẵn sàng để nở.
Those 6 links, 6 nhân duyên đó, 3 archer 3 links, nhân duyên người bắn cung, 3 links which make the seed ready to explode. 3 nhân duyên làm cho hạt giống sẵn sàng nở. Those 6 of the 12 links are happening in the first life. 6 nhân duyên này của 12 nhân duyên đang xảy ra trong kiếp sống đầu tiên. Dene chima larke, and then that seed breaks open and she goes into a new Và life. rồi hạt giống đó nở ra và cô ấy đi vào một kiếp sống mới. And she becomes that pleasure being, Và Deva. cô ấy trở thành vị thần hạnh phúc đó, chư thiên. We call Deva or temporary pleasure life. Chúng tôi gọi là chư thiên hoặc kiếp sống hạnh phúc tạm thời. It can last for 1,000,000 years. Nó có thể kéo dài 1.000.000 năm. And it's very, very pleasant, and you look like Iron Man or Superwoman or... Và nó rất rất thoải mái và các bạn giống như người sắt hoặc nữ siêu anh hùng hoặc đại loại như thế. But when you die, Nhưng khi các bạn qua đời, you always go to hell. các bạn luôn phải đến địa ngục. Oh, why? Ồ, tại sao? You burned up all your good Các karma. bạn đã đốt cháy tất cả các hạt giống tốt của các bạn. So we think it's like something you should avoid, that kind of Deva rebirth. Nên chúng tôi nghĩ nó giống điều gì đó các bạn nên tránh. Đó là một dạng tái sinh của chư thiên. They are just having fun. Họ chỉ có vui vẻ. They don't try to improve themselves. Họ không cố gắng trau dồi bản thân. They don't learn more. Họ không học hỏi thêm. They kill their old good karma. Họ sử dụng hết những hạt giống tốt cũ của họ. It's like very wealthy children in this world. Nó rất giống với đứa trẻ giàu có ở thế giới này. Oftentimes they spend their whole life using money without working. Thông thường chúng dành toàn bộ cuộc đời để tiêu tiền, không làm việc. Chima Sarkewana. So let's say she's reborn like she wished. Vì vậy, hãy nói cô ấy được tái sinh như cô ấy đã ao ước. So what links are gonna happen in the second life? Vì vậy, nhân duyên nào sẽ xảy ra trong kiếp sống thứ hai? Ming Suk to the body and mind entering the mom's womb. Number 4. Nhân duyên số 4. The body and mind entering the mother's womb. Cơ thể và tâm thức đi vào tử cung người mẹ. Then link number 5. Tiếp đó nhân duyên số 5. Her ears, eyes, nose, they are forming. Tai, mắt, mũi của cô ấy chúng đang hình thành. Link number 6. Nhân duyên số 6. Because of those sense organs, she will make contact with the outside. Bởi vì những cơ quan giác quan đó, cô ấy sẽ tương tác với thế giới bên ngoài. Then automatically link number 7. Tiếp đó một cách tự động nhân duyên số 7. She will start to have pleasant experiences and she will start to have unpleasant Cô ấy experiences. sẽ bắt đầu có những trải nghiệm thoải mái và cô ấy sẽ bắt đầu có những trải nghiệm không thoải mái. And 4, 5, 6, 7, those 4 links. Và 4, 5, 6, 7, 4 nhân duyên này. And you can kind of throw in half of her link number 3 too. Và các bạn có thể hiểu, đó cũng là dạng tạo ra một nửa nhân duyên số 3 của cô ấy. They are going to turn into Kewa and Gashi. They're going to turn into link 11 and link 12. Chúng sẽ trở thành nhân duyên số 11 và nhân duyên số 12. They are a whole life. Chúng là cả một kiếp. And those 4 or maybe 5. 4 nhân duyên đó hoặc có thể 5 nhân duyên. Yeah, and the whole life is the 2 links. Birth and aging end. Và cả hai kiếp sống là 2 nhân duyên, sinh ra, tuổi già và cái chết. Okay, so we have 6 resulting links. Được rồi, vậy chúng ta có 6 nhân duyên kết quả. Chima Saiten la de la Zopate. Those 6 links are finished in the Deva birth. 6 nhân duyên đó được kết thúc trong việc sinh ra là chư thiên. So we had 6 links in the first life as a human and 6 links in the second life as a Deva. Vậy nên chúng ta có 6 nhân duyên ở trong kiếp sống đầu tiên như một con người và 6 nhân duyên ở trong kiếp sống thứ hai như một chư thiên. And this is the way in which 2 lifetimes can be finished in one wheel. Và đây là cách mà trong đó 2 kiếp sống có thể được hoàn thành trong một bánh xe luân hồi. But I ask you to think about something. Nhưng tôi đề nghị các bạn nghĩ về điều gì đó.
And this is a little deeper. Và điều này sâu sắc hơn một chút. Uh, is it possible that the karma she plants in one life is not watered for a few more lives? Like the seed's just sitting there. Is it possible you could plant a seed today and it will take 3 lifetimes before that seed gets watered? Liệu có khả năng các bạn có thể gieo một hạt giống hôm nay và nó sẽ trải qua 3 kiếp trước khi hạt giống đó được tưới nước không? Is it possible to plant a seed today or have a seed? There's a seed, okay, in Siberia. Liệu có khả năng gieo một hạt giống hôm nay hoặc có một hạt giống ở Siberia, ở Nga? It's a special flower. Nó là một loài hoa đặc biệt. They found one in the ice which has been there for 31,000 years. Họ đã tìm thấy một hạt ở trong băng, nó đã ở đó trong khoảng 31.000 năm. And they planted it and they put water on Và it. họ đã gieo trồng nó và họ tưới nước cho nó. And it grew a flower after 31,000 years. Và nó đã nở thành một bông hoa sau 31.000 năm. So is it possible that might take more wheels before it opens? Vì thế liệu có khả năng rằng nó có thể mất nhiều bánh xe luân hồi trước khi nó nở ra không? And we have to think about it. Chúng ta phải nghĩ về nó. But in today's example, Nhưng trong ví dụ ngày hôm nay, 6 links in the first 6 life, nhân duyên trong kiếp đầu tiên, 6 links in the 6 second life, nhân duyên trong kiếp thứ hai, 12 links in 2 lives. 12 nhân duyên trong 2 kiếp. Now, there's a special expression in Tibetan that you should know. If you want to go deeper. Bây giờ có một cách diễn đạt đặc biệt trong tiếng Tây Tạng mà các bạn nên biết nếu các bạn muốn học sâu hơn. By the way, if you don't want to go deeper, go get a pamshe. Nhân tiện thì nếu các bạn không muốn học sâu hơn, hãy tìm kiếm một pamse. It's a special Tibetan word called pamshe. Có một từ Tây Tạng đặc biệt gọi là pamse. Pamshe means go find a teacher who didn't have much training. Pamse có nghĩa là đi tìm một người thầy đã không được đào tạo nhiều. And they'll say, be nice. Và họ sẽ nói, các bạn biết đấy, hãy tử tế. Just do your money, Om Mani Padme Hum. Các bạn biết đấy, hãy làm điều gì đó, hãy đọc Om Mani Padme Hum. Everything will be okay. Và mọi thứ sẽ ổn thôi. If that's enough for you, Nếu điều đó là đủ cho các bạn, then you don't need this long. thì các bạn không cần khóa tu Lam Rim này được chứ. But I'm trying to get you to understand the inside of the clock. Nhưng tôi đang cố gắng khiến cho các bạn hiểu bên trong vòng luân hồi. How does each piece work? Bằng cách nào mỗi nhân duyên này lại hoạt động? Because to change that clock, Bởi vì để thay đổi vòng luân hồi đó, Marmahata for $50. phần thưởng $50. Đúng rồi. You have to know the strike point. Các bạn cần biết điểm tấn công. If you want to, it's a terrible example, but it's in the scripture. If you want to kill a human in 2 seconds, Nếu các bạn muốn, đó là một ví dụ tồi tệ, nhưng nó có ở trong kinh. Nếu các bạn muốn giết một người trong 2 giây, like those Kung Fu masters, giống như những bậc thầy cung phu đó, cut this vein right here, cắt tĩnh mạch này ngay ở đây, and the person has to die. You cannot và fix it. người đó phải chết, các bạn không thể cứu chữa. They have to die in 2 minutes. Họ phải chết trong vòng 2 phút. I have a friend. Tôi có một người bạn, He was building a house. anh ấy đang xây nhà, He fell down. anh ấy ngã xuống, Then a nail scratched him here. rồi một cái đinh cứa vào anh ấy ở đây. And he was standing next to his Và wife. anh ấy đang đứng kế bên vợ mình. And he died in Và 2 anh ấy đã minutes. chết trong vòng 2 phút. And she couldn't do Và it. cô ấy đã không thể làm điều gì cả. Okay, so we want to kill the Được wheel. rồi, vậy nên chúng ta muốn phá vỡ bánh xe luân hồi này. So you have to understand the anatomy of samsara. Vậy nên các bạn phải hiểu sự cấu trúc của vòng luân hồi. And where's the exact place you have to cut your suffering. Và đâu là nơi chính xác mà các bạn phải cắt đứt sự khổ đau của các bạn. So that's why we're doing all this. Vì vậy, đó là tại sao chúng ta học tất cả chi tiết này được chứ. Okay, so anyway, the word I wanted to say, Tendel Sarchik. Vậy nên dù sao thì từ đó tôi đã muốn nói Ten Twelve Tactics. It means one time through the 12. Nó có nghĩa là một lần xuyên suốt 12 nhân duyên. One time through the Một 12. lần xuyên suốt 12 nhân duyên. I didn't say wheel. Tôi đã không nói từ bánh xe luân hồi.
I said one time through the 12. We don't know which 12. Tôi đã nói một lần xuyên suốt 12 nhân duyên. And we'll talk more about it. Chúng ta không biết 12 nhân duyên nào và chúng ta sẽ nói nhiều hơn về điều đó. And we'll talk about it later. Chúng ta sẽ nói về điều đó sau. Okay, last thing today. Được rồi, điều cuối cùng ngày hôm nay. Ngendro tabertsana. Okay, that was with taking a good rebirth. Được rồi, đó là với việc nhận sự tái sinh tốt đẹp. So let's talk about a bad rebirth. Vậy nên hãy nói về một sự tái sinh tồi tệ. We call Ngendro means lower realms. Chúng ta gọi là Ngendro, nghĩa là những cõi thấp hơn. 3 kinds. Có 3 loại: Animal, súc sinh, hungry ghost, quỷ đói, hell. địa ngục. Okay, now he says, let's talk about a bad rebirth. Bây giờ Ngài nói hãy nói về một sự tái sinh tồi tệ. Alende la mombe marikpa. Again, it starts with misunderstanding how karma works. Một lần nữa nó lại bắt đầu với sự hiểu sai về cách nghiệp hoạt động. But in a deeper misunderstanding where you just say, I don't believe it at all. Nhưng trong sự hiểu sai sâu sắc hơn, nơi mà các bạn chỉ nói rằng tôi không tin điều này chút nào cả. Then you don't feel like you have to do good things to other people. You can just do bad things. Các bạn không cảm thấy phải làm những điều tốt với người khác, các bạn chỉ có thể làm những điều xấu. So if your misunderstanding is that bad, Vậy nên nếu sự hiểu sai của các bạn là điều tồi tệ đó, you will kill people. các bạn sẽ giết người, You will lie to people. các bạn sẽ nói dối người khác, And you will collect, sok means you will collect bad karma. các bạn sẽ tích lũy sốc, nghĩa là các bạn sẽ tích lũy nghiệp xấu. Then that has its own water, its own fertilizer in your mind. Rồi điều đó sẽ có nước của nó, có phân của nó ở trong tâm thức của các bạn. Kongiringde means, hey, and the rest is the same as I told you before with the good Có karma. nghĩa là này và phần còn lại thì giống với những điều tôi đã nói với các bạn trước đó với nghiệp tốt. And that completes session 18. Và điều đó kết thúc phần 18. Tomorrow we're going on to, can you have 3 lifetimes in 12 links? Ngày mai chúng ta sẽ tiếp tục phần các bạn có thể có 3 kiếp sống trong 12 nhân duyên không? Can you finish a set of 12 Liệu các bạn có thể chấm dứt một chuỗi 12 nhân duyên in 3 different wheels, almost 3 different lifetimes? trong 3 vòng luân hồi khác nhau, gần như thế, 3 kiếp sống khác nhau không? And we'll talk about that one tomorrow. Và chúng ta sẽ nói về điều đó vào ngày mai. Don't turn your mind off, you know. Đừng đóng tâm trí lại. Don't say this is too complicated. Đừng nói rằng điều này quá phức tạp được chứ. You went through 12 years or 16 years of school. Các bạn đã trải qua 12 năm hay 6 năm ở trường học. At the end, you could do very complicated mathematics Và cuối cùng các bạn có thể thực hiện những bài toán rất phức tạp and very complicated science. và khoa học rất phức tạp. And maybe you could write complicated things from your language classes. Các bạn có thể viết ra những điều phức tạp từ những lớp học ngôn But ngữ, nobody taught you how to die. nhưng không ai dạy các bạn chết đi như thế nào. Now, you may not be a mathematician in your Và life. các bạn có thể không phải là một nhà toán học trong cuộc đời của mình. You may not write books or be a scientist. Các bạn có thể không viết ra những quyển sách hoặc là một nhà khoa học. And that happens to a lot of us. And that means you didn't need those 12 Và điều years. đó xảy ra với rất nhiều người trong chúng ta. Và điều đó có nghĩa là các bạn không cần 12 năm đó. But to spend a few days learning how to die, Nhưng để dành ra một vài ngày học cách chết đi như thế nào, which you have to đó do, là điều bạn phải làm. I think it makes sense. Tôi nghĩ điều đó có ý nghĩa được chứ. So see you at class Hẹn gặp 9. lại các bạn ở lớp số 19. Thank you, and thanks Shopping for translating. Cảm ơn các bạn và cảm ơn Shopping vì đã phiên dịch.